Cậu bé câm, lặng lẽ gấp lá sen, thả xuống dòng nước đục, và ngay lập tức những quầng sáng xanh ma mị bốc lên, khiến cả làng phát hoảng, vì tưởng hồn ma về đòi mạng. Từ những chiếc hoa đăng kỳ lạ ấy, một bí mật chôn vùi bằng đá, máu và hóa chất dần ló mặt, kéo chúng ta vào cuộc truy đuổi nghẹt thở, giữa niềm tin mê tín và sự thật tàn nhẫn nơi đáy bùn. Hãy giữ bình tĩnh, lắng nghe từng nhịp nước, bởi chính trong im lặng của cậu bé, tiếng kêu oan bật lên, xé rách màn đêm, soi tỏ tội ác rúng động. Kênh Nhịp Sống mời bạn bước vào câu chuyện, nơi ánh sáng xanh không phải là phép màu, mà là dấu vết đẫm lương tâm, và chỉ khi dõi theo tới phút cuối, bạn mới biết ranh giới giữa ma quỷ và con người mong manh đến thế nào. Ánh chiều tà tráng lên thôn Đồng Vân một lớp màu vàng nhạt, rồi nhanh chóng chìm vào vệt tím xám khi mặt trời khuất sau hàng dừa nước. Trên vòm trời lác đác mấy đám mây hồng, chiếc cò trễ nải kéo bóng dài qua đầm lầy lấp lánh sương muối. Gió đồng thổi ráo ráo, hất mùi rơm cháy dở và khói bếp của những ngôi nhà thưa thớt dọc con đường đất. Từ đầu làng, con kênh hẹp lượn cong như nét cọ dở dang, nước chảy lờ đờ, váng rác lẫn bèo tây dập dềnh theo làn gió thổi xiên. Nước kênh bốc lên một mùi tanh ngai ngái, lẫn mùi hóa chất hắc khé phả ra từ xưởng Vũ Long nằm khuất sau lũy tre cuối nguồn. Mỗi buổi chiều, khi nắng xiên xiết lùa qua tán lá, mặt kênh hiện những mảng sáng tắt lạ lùng, tựa những vệt gương vỡ đang chìm. Nam lê đôi dép cao su đã mòn đế men theo lối đất ven bờ. Cậu bé 8 tuổi câm bẩm sinh, mái tóc cắt húi lởm chởm, hai mắt đen sâu như vực nước không đáy. Dáng người gầy nhẳng nhưng cứng cáp, làn da cháy nắng hằn những vết cào xước màu đất. Nam mới tập viết vỡ lòng, cậu chỉ ghép được vài vần cơ bản, nét chữ siêu vẹo như cành tre lúc lắc trong gió. Với cậu, bảng chữ kia bằng mực đen là giấy ký hiệu khó nắm, trong khi những hình vẽ và dấu khắc lên lá sen lại trở thành ngôn ngữ tự nhiên nhất để cậu giao tiếp với thế giới im lặng. Trên tay, Nam ôm một bó lá sen còn tươi. Cậu rón rén đặt bó lá xuống tảng đá bám rêu mọc trên mép bờ, rồi ngồi thụp xuống. Ngón tay xương sẩu, khớp xương nổi hằn dưới làn da mỏng, nhưng chuyển động cực kỳ khéo khi tách từng phiến lá, miết phẳng, gấp vuông vức thành hoa đăng. Mỗi chiếc đèn lá sen sau khi được cố định đáy bằng đoạn tre chuốt nhọn, Nam rút con dao lam giấu trong túi áo, khứa 3 đường sắc gọn từ trung tâm xòe ra rìa. 3 đường khắc ấy là thứ bảng chữ cái duy nhất cậu bé phát minh cho riêng mình, mỗi nét cắt giống như một lời không thể thốt ra. Hồi đầu năm học, cô giáo Ngọc đã nhẫn nại nắm tay Nam, chỉ cách ghép âm N với A thành Na, chỉ cách hít thở để cố tạo ra một âm khàn khàn trong cổ. Nhưng tiếng đời vẫn im lìm đối với Nam, và âm đầu đời đó chưa kịp nở thì cô đã mất tích trong đêm mưa bão của 3 tháng trước. Từ đó, sự im lặng trong Nam dày thêm một lớp sương cho, che kín mọi chữ nghĩa vừa mấp mé chớm nở. Hoa đăng trở thành cách cậu đối thoại với cô, với dòng kênh, và với nỗi đau không tên. Nam làm xong 12 chiếc, xếp vào giỏ nan đeo sau lưng. Cậu trườn xuống bậc đất trơn, để hai chân trần chìm vào lớp bùn lạnh. Làn nước tím thấm gợn lăn tăn dưới những bước chân nhỏ. Nam đặt chiếc đèn đầu tiên lên mặt nước, lá sen kêu xoạt nhỏ rồi thả trôi. Thân đèn dập dềnh, 3 vết khắc hái ánh hoàng hôn cuối cùng, xoay mình như đang tìm phương hướng. Một vệt ánh xanh lì ảo từ dưới đáy kênh lừ lừ trồi lên, quấn quanh hoa đăng, khiến đèn sen phát quang ma mị. Ánh sáng đó không đỏ như lửa, không vàng như nến, mà là gam xanh trắng xám như màu xương cá phơi trong đêm. Nam nheo mắt theo dõi, thả thêm 2 chiếc nữa. 3 hoa đăng hợp lại thành một vòng tròn, bị dòng nước ngầm hút về khúc quanh rậm cỏ nơi người làng đặt bàn hương tạm cho cô Ngọc. Cứ mỗi chiều, hoa đăng của Nam đều xếp đủ một vòng cố định tại đó, khiến ai đi đò cũng dựng tóc gáy vì tưởng thấy hào quang linh hồn. Bên kia kênh, mái nhà tranh của bà Hợi thấp thoáng trong khói bếp. Bà vừa treo xong chùm ngô khô lên xà, bỗng rùng mình khi vệt ánh xanh chiếu xuyên cửa sổ, vẽ một đường sáng hờ hững trên vách đất. Tiếng kêu ối giời ơi của bà vang đi trong xóm. Trong chớp mắt, những ánh đèn pin, đuốc tre, điện thoại màn hình lạnh lùng thi nhau sáng trên đường đất. Tiếng chó làng đồng loạt sủa khản họng, rung cả những tấm vách vữa. Ông Hảo trưởng thôn bụng phệ hớt hải chạy tới, áo bà ba dính bê tông và chấu. Ông đá trúng rễ ruối, suýt ngã, rồi trở mắt nhìn ánh sáng xanh lấp lánh trên kênh. Lại thằng nhóc câm. Ông gầm gừ, bàn tay lung lay đèn pin. Đám đông xì xào, người đàn bà bưng mâm hương khấn vái, người trai trẻ giơ điện thoại quay clip, gọi hồn cô Ngọc kìa. Nam cảm nhận không khí sau lưng đang nổi sóng, cậu quay đầu, đôi vai nhỏ co lại. Giữa đám mắt tò mò, cậu thấy một người mặc sơ mi trắng, áo kaki vắt vai, bước nhanh đến. Đó là Trung úy Phương, gương mặt đẫm mồ hôi nhưng ánh mắt kiên định,
Anh nâng giọng dứt khoát mọi người giải tán đi, khuya rồi. Không có ma quỷ gì hết. Âm từ cứng rắn dội lại trên bờ đất, khiến mấy người giật mình hạ đuốc. Ông Hào hãm đà tuột dốc, nhưng vẫn lắp bắp chú Phương thấy ánh xanh không? 3 tháng này đấy, cứ đúng giờ này là nó lóe lên đằng khúc quanh, mấy đứa trẻ sợ không dám qua đò. Phương không đáp, anh tháo giày, sắn quần, lội thẳng xuống bờ kênh. Bùn đen luồn qua kẽ ngón chân, dính bệt lên ống quần. Anh vớt một hoa đăng, dọi đèn pin vào lòng kênh, thấy những dải sáng xanh chạy theo đáy, mảnh như tơ. Nam đứng sát bờ, đôi mắt đầy lo lắng. Cậu giật gấu áo Phương, lắc đầu liên hồi, rồi chỉ ngón trỏ vẽ 3 đường chéo trong không trung, kế đó đặt lòng bàn tay áp lên nước, mô tả xoáy. Phương không hiểu hết nhưng ghi nhận thông điệp. Anh nắm vai Nam, ra hiệu lên bờ. Đám đông vẫn chìm trong tiếng xì xào. Phương lạnh giọng, ngày mai tôi sẽ cho người lấy mẫu nước đem phân tích. Bà con về nhà ngay đi. Sức nặng trong lời cảnh sát khiến những ngọn đuốc dần cúi xuống. Người lầm bầm, người cúi đầu đạp bùn trở về. Khi chỉ còn lại 2 thầy trò, mặt trăng non rụt rẻ nhô lên khỏi bãi mía xa, đổ ánh bạc mỏng lên mặt kênh tối đen. Phương trải tấm áo mưa cho Nam ngồi, đưa cậu chai nước. Nam không uống, chỉ ôm giỏ che rỗng trong lòng, mắt vẫn dõi về đám hoa đăng đang bị hút vào lùm cỏ. Trong không gian im phắc, đôi vai bé nhỏ khẽ run. Phương bật đèn điện thoại, gõ vội vài dòng, ánh huỳnh quang mẫu nước, hoa đăng lá sen, 3 vết cắt mã tín hiệu. Anh ngẩng đầu, nhìn Nam đang co chân, cầm tựa gối. Gió chở hương bụi chuối thơm ngọt lẫn mùi bùn thối. Trên làn da khô sạm, Nam cảm nhận hơi gió như từng mũi kim lạnh châm vào tâm trí. Nhưng cậu vẫn giữ lặng im như nghe một bản giao hưởng vô thanh chỉ có mình cậu cảm nhận. Không xa đó, dưới lớp bèo trôi tấp vào lùm cỏ, xoáy nước nhỏ khẽ quay, bóng một vòng đá sẫm giữ lấy một bí mật chưa kịp lộ sáng. Gió rít lên, lá sen đột ngột rụng từ cuống, xoay tròn trên mặt kênh rồi chìm, để lại gợn nước răn rắc như một lời nhắc mới về những điều ẩn dưới đáy sâu. Trong hơi thở đêm, một giọt sương rơi trên mũi Nam, lạnh buốt, khiến cậu chớp mắt. Đôi dép cao su ướt bùn xỉ ra tiếng lép nhép nhỏ xíu khi cậu đứng lên. Nam đặt bàn tay đầy bùn lên ngực, gõ 3 nhịp đều. Đó là cách cậu tự trấn. Phương khẽ gật. Anh vỗ vai Nam, ra hiệu ra về. 2 bóng người một cao, một thấp bước trên lối đất, tiếng đêm nuốt chửng họ. Ở lại phía sau, đám hoa đăng vẫn lặng lẽ trôi, tỏa vệt xanh nhạt trên mặt kênh, như dòng chữ bí ẩn Nam viết bằng ánh sáng để gửi đến người đã biến mất trong một đêm mưa bão. Sương sớm phả bạc khắp thôn Đồng Vân, bọc những mái tranh bằng lớp hơi mỏng, khiến mọi âm thanh khẽ khàng hơn. Khi mặt trời vừa nhú khỏi rặng tre, Trung úy Phương đẩy cổng sắt của đồn công an xã, bánh xe máy miết một vệt bùn dài. Anh dựng xe, phát hiện đôi dép cao su bé xíu đặt ngay ngắn trên bậc hiên, vệt đất lấm tấm quanh đó chưa kịp khô. Nam đã đến trước. Cậu bé đang ngồi bệt trong phòng trực, lưng tựa tường, ôm khư khư chiếc giỏ tre hôm qua. Áo sơ mi học sinh cũ sờn, tay áo vén quá khuỷu, lộ vết bầm vàng ở bắp tay phải. Bàn chân trần hơi xoay trong không khí, như tìm nhịp sóng tưởng tượng. Trên bàn gỗ cũ, một tờ giấy A3 loang loang mực sáp, nửa chì nửa màu, hiện lên những nét vẽ hỗn độn, vòng xoáy, con thuyền nhỏ, tia sét ngoằn ngoèo và bóng người gục. Phương nhận ra đó chính là phiên bản thu nhỏ của đêm mưa định mệnh. Anh kéo ghế, đặt lên bàn 2 suất xôi lạc còn nóng. Mùi lạc giang quyện khói nếp nồng nàn lan khắp phòng trực vốn chỉ có mùi giấy ẩm và mồ hôi. Nam ngẩng đầu, đôi mắt nâu sẫm phản chiếu ngọn đèn huỳnh quang. Phương xé gói, lấy tay ra hiệu mời ăn, rồi tự mình chụm 2 tay thổi cho nguội. Nam nhìn anh vài giây, sau đó cúi đầu ăn chậm, mỗi miếng nhai nhẹ nhưng chắc chắn, như thể đang kiểm tra độ thực của thức ăn. Khi 2 suất xôi đã vơi, Phương lót thêm giấy trắng, đặt bút chì, rồi nhẹ nhàng gõ bàn. Nam hiểu tín hiệu. Cậu đặt giỏ tre xuống, rút từ đáy 3 ngọn lá sen khô đã cuộn chặt, mở ra khỏi quãng khô gãy, để lộ bên trong những đường khắc nhỏ xíu, xiên xiên chéo chéo giống dấu chấm câu của riêng cậu. Rồi Nam cầm bút. Bàn tay cậu run nhẹ như sợ cây bút sắt vừa mài lóe lên thứ âm thanh chói tai vô hình. Nhưng Phương kiên nhẫn chờ. Nét bút đầu tiên mảnh như sợi tóc, gãy ngang sau vài cm. Nam rụt tay, bút rơi, tiếng lăn cộp cộp khỏi bàn khiến cậu giật choàng. Phương vội nhặt, díu dít xua tay, ra ý không sao. Lòng bàn tay Nam đã đầy mồ hôi lạnh. Phương mở ngăn kéo, lấy vài viên sỏi tròn lạnh, đặt vào tay cậu. Anh khẽ hướng dẫn, siết nhẹ, đếm 1, 2, 3. Nhờ kỹ thuật grounding đơn giản ấy,
Nhịp thở Nam chậm lại, ngực không nảy lên bất thường nữa. Cậu cúi xuống giấy, vẽ lại vòng xoáy, trung tâm hằn hình trước vòng cổ bán nguyệt. Bên cạnh, cậu gạch 3 vạch xiên song song, rồi vẽ con mắt kính lúc, ý nói Phương cần nhìn chỗ đó. Phương ghi chép, vòng cổ vật chứng. Anh đã gửi mẫu ánh sáng lấy từ mặt kênh lên phòng khoa học hình sự huyện. Kết quả chưa về, nhưng linh tính mách anh sợi sáng xanh kia không bao giờ là thứ siêu nhiên. Anh sờ túi áo, nơi có chiếc lọ nhỏ đựng nước kênh lợn cợn váng dầu và mảnh tảo phơn phất xanh đậm. Bản vẽ cứ thế lan rộng. Nam chuyển sang màu cam, phác trong nháy mắt những sọc loang, mô tả đêm mưa lớn quét xuống xưởng hóa chất Vũ Long. Thậm chí cậu phẩy bút chéo, diễn tả ánh chớp xé đôi trời. Đột nhiên, bàn tay Nam cứng lại. Cậu đánh rơi bút màu, ngón tay móc lấy cổ áo, thở hắt. Mắt cậu mở to, đồng tử chấn động. Phương hiểu cậu đang hồi tưởng khoảnh khắc kinh hoàng. Anh quay sang bếp nước, rót ly ấm, đặt vào tay Nam. Nhưng cậu bé không uống, chỉ run. Mồ hôi dịn quanh mép tóc, tụ thành giọt, nhỏ xuống trang giấy nhòe màu. Rồi Nam bật dậy, lao ra cửa. Phương đuổi kịp trên hành lang, kịp ôm cậu ghì lại trước khi cậu trượt ngã vì sàn gạch ướt nước lau. Trong vòng tay Phương, Nam căng cứng như khúc gỗ. Cậu úp hai tay vào tai, dù tai cậu chưa bao giờ nghe, miệng há nhưng không bật thành tiếng. Khóe môi bật máu do cắn quá mạnh. Phương hít sâu, giữ cậu sát lồng ngực mình, vỗ đều lưng cậu. Anh vừa đếm nhịp vừa thì thầm không phải để Nam nghe, mà để cậu cảm nhận rung động. 30 giây trôi qua, cơ thể bé nhỏ dần mềm lại, vai không còn co giật. Phương đặt Nam ngồi lên bậc xi măng, thở dốc. Trong khoảnh khắc, anh chợt thấy mình ôm một quả bom ký ức có thể nổ tung bất cứ lúc nào. Nhưng anh cũng thấy lạ lùng rằng quả bom ấy lại reo vào tai anh một tiếng kêu cứu câm lặng. Anh rút khăn tay lau vệt máu trên môi Nam. Cậu nhìn anh, ánh mắt chứa nỗi sợ sâu hun hút. Nhưng lần đầu tiên, Nam chạm tay lên cổ áo Phương, nắm nhẹ. Một dấu hiệu tin cậy chập chờn như con đom đóm cuối mùa mưa. Khi Nam đã ổn hơn, Phương quay lại bàn, lấy điện thoại mở ứng dụng dịch ngôn ngữ ký hiệu cơ bản. Anh luyện vài ký tự đơn, rồi thử hỏi, con thấy chiếc vòng cổ ở đâu? Bằng ký hiệu. Nam nhìn chằm chằm màn hình, sau đó chậm rãi gấp các ngón tay trả lời, dưới nước. Rồi cậu dùng ngón trỏ vẽ hình con thuyền. Phương hỏi, ai lái thuyền? Nam ngần ngừ, rồi run run kéo tay áo, lộ vết bầm lốm đốm vàng tím. Cậu đặt bàn tay lên vết bầm, cựa nhẹ. Đó là động tác cậu thường làm khi nhắc tới chủ xưởng Vũ. Trong đầu Phương, những mảnh rời nối lại với nhau. Cô Ngọc từng tố cáo Vũ xả thải. Lần cuối người ta thấy cô là tối có mưa, khi cô đạp xe về nhà tròi sau trường mầm non. Không ai nghĩ cô đi về hướng kênh, nhưng nếu hai người tranh cãi tại bờ kênh, kịch bản hoàn toàn khác. Chiếc vòng cổ bán nguyệt món quà sinh nhật học trò tặng bị mất cùng cô. Phương liếc đồng hồ, 8 giờ sáng. Ông Hảo tới đồn, VEU vẫn mắng mấy anh dân phòng ngủ gật tối qua. Thấy Nam, ông trố mắt, chú lại đưa thằng nhóc câm về đây à? Nó nhiễu lắm, chồng cũng giận. Phương không đáp. Ông Hảo quệt mồ hôi, lát họp an ninh, tôi trình việc dân yêu cầu mời thầy cúng cắt vía lũ trẻ. Phương sẵn giọng, không ai được đụng gì đến thằng bé. Dứt lời, anh quay sang Nam, khẽ gật, ra hiệu đi theo chú. Anh dắt cậu tới phòng sinh hoạt, khuất sau vườn chuối. Ở đó có bảng trắng lớn. Anh dán bản vẽ ướt nhòe lên, đánh số mỗi hình. Anh yêu cầu cậu bổ sung chi tiết cậu chưa vẽ. Với bút lông đỏ, Nam run run vẽ đường viền một thân người to đậm, đặt trên cuối con thuyền. Vết bút sẫm ở nửa sườn người tượng trưng cho túi vải nặng. Cậu quét màu nâu theo vòng xoáy, nhấn mạnh tâm điểm xoáy gần khúc quanh cỏ. Cuối cùng cậu đặt bút xuống, lùi 3 bước, ngực phập phồng. Phương thở ra, tự hỏi một đứa trẻ 8 tuổi câm, chữ nghĩa chưa tròn, đã làm cách nào dựng lại tội ác bằng thứ storyboard đau xót đến vậy. Anh chụp ảnh bảng, gửi lên thượng tá chỉ huy qua Zalo, kèm chú thích, cần lệnh khám xét xưởng Vũ Long, lấy mẫu nước, truy xuất camera cầu tàu. Tin nhắn chưa kịp báo đã xem, chuông đồn vang. Một người phụ nữ lam lũ ôm làn nhựa sứt miệng xuất hiện nơi cửa, mẹ Nam. Bà đeo tấm khẩu trang vải bạc màu, mồ hôi dính hai thái dương nhiều xuống. Bà cúi rạp, lý nhí, thằng nhỏ có làm phiền mấy chú không? Nó bỏ học từ sớm, dắt xe đi đã không gặp. Phương mời vào, rót nước chè xanh. Nam vội chạy tới, ôm lấy mẹ. Chứng kiến hai mẹ con, Phương thấy cậu bé câm ấy vẫn còn một chốn nương thân, dù căn nhà chỉ là mái lá cuối xóm. Anh hỏi bà về vết bầm trên tay Nam. Bà cúi đầu, tối kia tôi đi làm ca lò gạch, thằng nhỏ cầm đèn tự ra kênh. Tôi chạy theo kéo tay nên trượt ngã.
và vô ghế đá. Giọng bà khản, mắt rưng rưng. Rồi bà gỡ từ giỏ ra gói xôi lạc đã nguội, bảo để Nam ăn chưa. Ánh mắt Nam lộ vẻ ái ngại. Phương vỗ vai bà trấn an, chị yên tâm, chúng tôi đang điều tra, xem xét lại vụ cô giáo Ngọc. Khi bà rời đồn, Nam đứng trên hiên nhìn theo. Bóng mẹ nhỏ dần trong nắng, rồi khuất sau hàng bạch đàn. Nam chợt rút trong túi mẫu bùn khô đen xì, giơ lên trước mặt Phương. Cậu lấy ngón cái nhấn 3 lần lên miếng bùn, rồi đặt vào lòng bàn tay Phương. Anh hiểu cậu muốn anh giữ chứng cứ. Buổi trưa, Phương chở Nam đến trường mầm non cũ của cô Ngọc. Sân trường dập xác phượng muộn, dãy phòng học khóa cửa. Bảng tin treo tấm ảnh kỷ niệm của cô và trẻ. Nam tiến tới, chạm nhẹ vào khuôn mặt cô Ngọc trên ảnh. Đôi mắt cậu đẫm nước nhưng không rơi lệ. Phương chú ý một góc tờ báo cũ dán bên dưới, tiêu đề, cô giáo tố giác xưởng Vũ Long xả thải trái phép. Tên báo đã phai, nhưng bài viết còn rõ. Dưới cùng găm sơ đồ kênh và vị trí cống xả. Cả buổi chiều, Phương bận cạy nắp cống xả. Anh mặc đồ bảo hộ, đèn pha đội đầu. Nam ngồi trên bờ cỏ, ôm đầu gối, dõi ánh đèn loang loáng trong lòng nước. Phương lặn không chuyên, nhưng anh đã tóm được một vật kim loại, chính chiếc vòng cổ bán nguyệt, mặt đá màu lam vỡ vụn, dây đồng đứt, mắc vào lưới thép gì. Anh nhấc vòng lên, tiếng kim loại va nhau lách cách, vọng đến Nam như một âm trầm vô thanh. Chiều kịp tím, Phương đóng chứng cứ vào túi zip. Anh trèo lên bờ, thở gấp, bùn và hóa chất phủ áo. Nam nhìn, ánh mắt lóe mừng, nhưng tay run khi chạm vòng cổ qua lớp nhựa. Bất chợt, flashback cuộn về đêm đó, tia sét xé trời, ánh xanh phụt lên từ nước, cô Ngọc ngã khỏi mạn thuyền, vòng cổ văng, hằn hình cung trong không trung trước khi rơi. Nam đứng trên bờ, cổ họng khô rát, gào mà không phát ra âm thanh. Thấy cậu choáng, Phương nắm lấy vai, ngoảnh về phía từng bậc bờ kè. Anh quỳ sát đất, đặt tay lên ngực cậu, đếm nhịp thở. Nam nấc không tiếng, lệ trào. Và giữa khoảng sẫm tối, Phương nghe cậu bật âm khản như hơi gió rít qua ống trúc. Cô, chỉ một âm, nhưng giàu hơn mọi bản vẽ từ trước tới nay. Phương không kìm được, ghì Nam vào ngực, nước kênh còn dính tóc anh ướt lên má cậu. Trong cái ôm ấy, Phương ngửi thấy mùi bùn hóa chất nồng nghẹt, nhưng anh cũng thấy mình tiến thêm một bước. Trò chuyện với im lặng quả thực khó, nhưng im lặng đã bắt đầu chuyển mình. Khi trời sụp tối, hai thầy trò đứng trên cầu tàu gỗ ván, ngó xuống làn nước vẩn váng lượn qua dưới chân. Bên kia, xưởng Vũ Long nhuộm ánh đèn vàng mở, khói xám trườn lên, tan loãng giữa khoảng không. Phương cài chiếc vòng cổ vào túi áo ngực, nghiêng đầu nhìn Nam, chúng ta sẽ tìm ra cô. Nam đáp bằng cách giơ 3 ngón tay, rồi đặt lên ngực trái. Và mặt trăng đêm thứ hai chiếu xuống kênh, không còn ánh xanh. Nhưng dưới đáy, quầng sáng câm lặng vẫn chảy, hứa hẹn một cơn sóng mới sắp hất tung những gì còn ẩn khuất. Mặt trời mới chớm ngang lưng lũy tre, hơi nước trên con kênh Đồng Vân đã bốc mùi hăng hắc. Phương đứng trên bờ đất mềm, khoác áo phao mỏng, mắt dõi theo con nước đục ánh nâu. Sau cuộc tìm kiếm chiều qua, chiếc vòng cổ méo mó đang nằm an toàn trong phong bì niêm. Nhưng anh biết đó mới chỉ là mảnh ghép đầu tiên. Thứ anh cần là dòng sáng ma quái kéo dài dưới tầng bùn chìa khóa lộ diện cổng xả bí mật của xưởng Vũ Long. Phía sau Phương, xe bán tải của Trung tâm Quan trắc Môi trường huyện đỗ cạnh gốc phượng rụng lá. Kỹ sư Hải, dáng người nhỏ thó, đeo kính bảo hộ to như 2 miếng chai thủy tinh, đang bày thiết bị, đèn ủy viên công suất cao, máy bơm hút bùn, ống kính camera chống nước và hộp thuốc thử nhanh. Anh ta ngước lên, chúng tôi sẵn sàng. Phương gật, quay sang Nam. Cậu bé mặc áo phông rộng, thắt dây cứu sinh vòng ngực, giữ tấm bảng vẽ thêm ký hiệu về dòng chảy. Cậu vẽ vệt xanh chạy ngoằn ngoèo hướng giản lược từ khúc quanh cỏ tới mố bê tông lấp kín sau xưởng. Gia tốc nét bút của Nam làm Phương cảm thấy như cậu đang nhìn xuyên lòng đất. Con thuyền gỗ nhỏ chất đầy đồ lặn khẽ khàng rẽ bèo. Phương ôm Nam ngồi mũi, anh lái máy đuôi tôm tạo thành dải bọt. Đám bèo tây tách thành hai vệt, chằng chịt dễ nâu sắn vào nhau như mạng xương cá trơ trục. Khi thuyền đến đúng đoạn kênh thường tụ đèn sen, Phương giảm tốc. Gió đẩy hơi nước đầy mùi dầu phenol lên mặt, khiến cổ họng anh ran khét. Nam đặt tay lên ngực Phương gõ 3 nhịp dứt khoát, nơi cần xuống. Hải dựng cột đèn cực tím, xoay công tắc. Tia UV màu tím sẫm quét mặt nước lốm đốm. Thoạt đầu chỉ thấy bèo xác xơ, nhưng khi Hải tăng giải sóng, mặt kênh bỗng rực lân quang xanh lục. Từng đường xoắn óng hiện rõ, vẽ thành dải băng mềm uốn sát đáy. Đám đông dân làng tụ trên bờ, đứng sau dây phong tỏa, trào lên tiếng rì rào. Ông Hảo bấm điện thoại quay, miệng lẩm bẩm, đấy,
đâu phải ma, hóa chất. Nhưng rồi ông dùng mình khi thấy ánh xanh lan dài, như mạch máu khổng lồ của đất đang phơi ra. Phương buông neo, thả một phao phát quang đánh dấu. Anh tròng bình dưỡng khí, giơ ngón cái với Nam. Cậu nắm tay anh, siết khẽ. Sự lo lắng trong đôi mắt nâu sâu làm Phương tự dặn mình phải trở lên an toàn. Anh lật mình xuống nước, hơi lạnh ôm trọn, chọc thẳng vào da như kim thép. Bùn kênh đục quện, tầm nhìn chỉ còn 1 mét. Nhưng dải huỳnh quang dưới đèn ủy viên hắt ánh xanh dịu dặt, soi đường như gân nê ông uốn lượn. Mỗi sải tay, Phương chạm lớp bùn nhão, cảm giác giống nắm vào cháo nguội pha cát. Anh già theo cáp quang dẫn camera, ống kính chiếu thành luồng sáng trắng hẹp. Đến độ sâu 2 mét, đáy kênh nghiêng dần về phía bờ xưởng. Ở đó, bùn lắng thành bậc, địa hình nhân tạo. Phương chạm phải mảnh lưới sắt gì. Anh lần theo, phát hiện lỗ tròn đường kính chừng 60 cm, miệng ống bê tông nứt, ứa dòng bùn đậm đặc. Diềm quanh ống phủ lớp nhất xanh bám nhớp, phát sáng khi ánh ủy viên lia qua. Phương bật máy hút bùn xách tay, đặt họng trên mép ống. Dòng bùn đặc đi vào ống mềm dẫn lên thuyền. 5 phút quần thảo, anh nghe tiếng hải báo qua bộ đàm, áp suất tăng, có vật cứng mắc. Phương tra tay gạt cát, rồi kéo ra vật gì nặng nặng. Đầu tiên là tảng đá vuông to bằng bàn tay, buộc dính sợi dây cước. Tiếp theo là mảnh vải bố. Lồng ngực anh né lại khi nhìn sắc đỏ nâu thẫm còn bám mặt vải máu khô dưới nước hóa chất đổi màu bã trầu. Anh tiếp tục quở tay sâu hơn, tìm thấy thanh gỗ cong, cạnh vỡ sắc như bị chém. Một vật kim loại lạnh choắt vào đầu ngón, chiếc khuy áo hình bông cúc men trắng. Cơn rùng mình chạy suốt xương sống. Phương đút đồ vào túi lưới, ra hiệu kéo anh lên. Mặt nước xào động, mùi phenol xộc thêm một tầng nặng. Hải và một nhân viên môi trường kéo Phương lên bong. Nam đứng mép, gắng kìm cơn ho khan vô thanh. Vừa tháo mặt nạ, Phương chỉ tay vào mẫu vật, bằng chứng diềm xác. Hải xịt nước sạch rửa cổ tay anh, nơi da đã ửng đỏ vì hóa chất. Thuyền rời điểm neo, chạy dọc theo dải sáng. Càng tiến gần xưởng, ánh lân quang càng dày. Một khúc bê tông chắn ngang dòng, che miệng cống lộ thiên. Phương trườn lên bờ, lèn móc sắt vào kẽ đá, nhích người luồn qua khe hở chỉ rộng vừa vai. Bên trong tối om, hơi hóa chất nặng đến nghẹt. Từ trần bê tông, đường ống sắt hàn hàng chữ Outflow 02 cũ kỹ, dò dỉ từng giọt chất lỏng xanh nhờ. Phương đặt khay hứng, lấy mẫu. Ánh đèn pha phản xạ tạo quầng xanh chớp. Bất chợt anh nghe tiếng động cơ ô tô từ cổng xưởng. Vũ chủ xưởng đạp ga chiếc bán tải đen vượt ổ gà, phanh đánh két khi thấy dây phong tỏa. Hắn bước xuống, áo sơ mi trắng phẳng phiu, nhưng mắt đỏ ngầu vì thức đêm. Ai cho đào bới đất của tôi? Vũ gắt. Phương ló khỏi khe, quệt bùn trên mặt, đáp gọn, tôi, với lệnh kiểm tra môi trường. Anh giơ giấy có dấu đỏ. Vũ liếc qua, cười khẩy, kiểm tra thì cứ kiểm, có phải nhà tôi đâu là đất mượn của hợp tác xã. Phương chỉ rải sáng trên kênh, nói, thấy ánh xanh không? Hóa chất huỳnh quang giải phóng từ ống xả trái phép. Nam lúc này ôm bảng vẽ, đứng sau lưng Phương. Khi Vũ cao giọng, cậu run, nhưng vẫn ngẩng đầu. Cậu vẽ nhanh bóng người to trên thuyền, tay kéo vật nặng. Vũ liếc thấy, gương mặt thoáng biến sắc. Hắn rảo chân về phía Nam, giật phắt bảng, thằng nhóc bôi bẩn gì đây? Phương kịp chắn trước, cướp lại. Tiếng sầm vang giữa khoảng trống bê tông. Nam lùi 3 bước, bàn tay túm áo trước ngực. Phương yêu cầu Vũ vào phòng họp tạm bên trong xưởng. Hắn chống nạnh, nhổ bãi nước bọt xuống đất, nhưng rốt cuộc theo chân anh. Trong phòng, mùi cao su cháy và ammoniac trộn vào nhau. Tường phủ mằn mặn hóa chất đóng mốc thành hoa văn lở loét. Phương trải túi chứng cứ, vòng cổ vỡ, đá buộc, khuy áo, vải bố, mẫu nước, video ủy viên. Trước mặt Vũ, ánh đèn neon mỏi mệt khiến những vật chứng ố màu hiện lên ghê rợn. Vũ vỗ bàn, điều này không chứng tỏ tôi giết người. Phương bình tĩnh, anh có mặt tại đoạn kênh lúc 23 giờ đêm mưa 3 tháng trước. Camera cầu tàu ghi rõ. Anh xoay laptop, clip hiện khung hình mưa táp, thuyền Vũ loạng choạng chở một bao bố. Vũ hất cằm, cố giữ bình thản, nhưng tai đỏ ửng. Anh ta phản bác, cô Ngọc say rượu, tự ngã xuống. Tôi chỉ bỏ chạy vì sợ liên lụy. Phương gặng, vậy đá buộc, tấm vải bố, vì sao cùng gắn trên bao? Vũ câm lặng. Nam đứng cửa, đôi mắt hằn tia dằn vặt pha giận. Cậu rút từ túi chiếc lá sen khô, đặt lên bàn, khứa 3 vết cắt trước mặt Vũ. Hành động tưởng yếu ớt ấy lại khiến gian phòng nín thở. Phương nhìn thằng Vũ, thằng bé này đã chứng kiến tất cả. Dám thề không? Trong khoảnh khắc, Vũ lùi ghế, trán toát mồ hôi.
Mùi hóa chất nồng nặc cũng không át nổi mùi run rẩy của hắn. Tiếng còi xe chuyên dụng hú ngoài cổng. Đội cảnh sát hình sự huyện đến, mang theo lệnh tạm giữ Vũ về hành vi xả thải và tình nghi giết người. Vũ bị còng tay, đèn flash máy ảnh lóe sáng chói. Nam nhìn, lòng dâng sóng. Nhưng thế giới vẫn câm lặng, thứ cậu nghe chỉ là vang dội nhịp tim. Chiều dần đổ bóng dài. Xe chở Vũ rời xưởng, cuốn theo bụi đỏ. Phương đứng cùng Nam trên bờ kênh, sông nước chuyển màu từ đục sữa sang nâu lặng. Kỹ sư Hải đặt phao đánh dấu đoạn cần nạo vét. Anh giơ mẫu nước lên ánh nắng, chất lỏng lấp lánh màu ngọc bích tì vết, phenol fluorescin và chất nhuộm dệt vải. Hợp chất này mới phát sáng dữ dội thế, anh nói. Nam đặt khuỷu tay lên lan can gỗ, nhìn những vòng lân quang tan dần. Cậu rút cây bút sáp xanh, tô lên mặt gỗ 2 chữ siêu vẹo mẹ công nhật vừa dạy thêm cảm ơn. Phương đọc, mỉm cười. Anh đặt tay lên đầu cậu, tự nhủ, phải nhanh chóng khai quật vùng bùn dưới cống, tìm thi thể cô Ngọc mới gỡ dứt mối oan, mở lối cho giọng nói của Nam bật dậy thật sự. Trên cao, con diều giấy do mấy trẻ làng thả lạc căng gió, xoay tròn, sợi dây đứt bay theo nắng vàng, một hình hài reo vui về tự do, như lời hẹn hò cuối cùng giữa cậu bé Câm và ánh sáng xanh dưới đáy bùn. Chiếc xe đặc trủng lăn bánh khỏi cổng xưởng Vũ Long khi trời vừa sầm tối, để lại vệt bụi đỏ quẩn lên thinh lặng. Phương đứng cạnh Nam trên bờ kênh, nhìn trầm xuống mặt nước đang tối dần. Ánh lân quang đã loãng, song vẫn thoảng soi một dải huyền bí vặn vẹo như vết khâu xấu xí trên da đất. Vũ đã bị còng tay nhưng chưa gục. Anh ta im ỉm suốt đường về trụ sở huyện, vứt lên môi nụ cười nhạt if không ai phá nổi bức tường lời khai. Phương nuốt hơi hóa chất còn sặc nơi cổ, xốc lại ba lô triển khai. Buổi đêm, đội pháp y thủy văn sẽ nạo vét đoạn kênh quanh miệng cống. Phương phải về sở sắp xếp chuyên gia tâm lý tiếp xúc với Nam trước khi cuộc khai quật diễn ra. Anh cúi người trong áo khoác lên vai cậu bé, vỗ nhẹ, đi thôi, chàng thủy thủ nhỏ. Nam siết quai áo khoác dư thừa, chớp hàng mi mệt mỏi nhưng gật đầu. Cậu đã kiệt sức, song tia kiên cường nơi đáy mắt vẫn sáng như sao hôm chưa chịu lặn. Buổi sáng hôm sau, phòng làm việc của Phương trở thành khoang điều trần tạm. Trên tường treo bảng vải bố, ghim dày đặc ảnh hiện trường, mẫu vật, bản đồ kênh và tờ báo cũ về vụ cô Ngọc tố xưởng xả thải. Ánh nắng đi ngang song cửa, rắc thành vệt chữ xuyên lưng ghế gỗ. Một chiếc bàn thấp kê giữa phòng, trên trải thảm xốp, 7 bút màu, đất nặn, bộ chữ tiếng Việt Nam châm và cuốn sổ trắng khổ A3 dày. Bác sĩ Mai chuyên gia ngôn ngữ trị liệu bước vào, mang theo hương nhẹ Kitty của bạc hà và gỗ tuyết tùng. Mai khoảng ngoài 30, gương mặt sáng hậu, giọng nói mềm như khuyết gió. Chị kéo ghế song song Nam, tránh đối diện trực diện để cậu không thấy bị chất vấn. Phương dựa tường, tay đan ra sau, quan sát. Anh chưa bao giờ kiên nhẫn lâu đến thế, nhưng sự im lặng dệt quanh cậu bé khiến anh lặng như một thính giả nguyện quên mình. Mai cẩn trọng đặt trước Nam 2 viên sỏi nhẵn, mát lạnh. Chị nhẹ nhàng đẩy về phía cậu rồi rút tay, bước lùi nửa bước. Nam nhìn viên sỏi, nhớ bài tập grounding của Phương, bèn chạm nhẹ, đếm không thành tiếng. Nhịp thở chậm, cậu bỗng thả vai. Mai đặt vào tay cậu miếng đất nặn xanh ngọc, cậu bóp, cảm giác mềm dẻo len qua kẽ ngón. Chị đưa bút sáp vào cuốn sổ. Cậu đặt bút, nhưng ngẩng lên chờ. Mai gỡ kính, cong ngón trỏ, xoay một cử chỉ thân quen. Con muốn vẽ điều con thấy đêm ấy, được không? Cử chỉ thủng thẳng, không ép. Nam cúi viết, vòng xoáy, con thuyền, tỉa sét, chiếc bao bố phồng rơi chìm. Hình ảnh hiện sắc sáp nâu, tím điện, xanh lân quang. Càng vẽ, thân người cậu càng thu nhỏ lên ghế, như muốn chui rút vào tờ giấy. Mai đặt bàn tay mở rộng, sao cho mu bàn tay chạm khẽ má cậu. Hơi ấm len lỏi, Nam khựng bút. Chị gõ nhịp 3 lần lên bàn như lời từ điển bí mật đã khắc vào mối dây giữa Phương và Nam. Cậu ngẩng lên, mắt lấp lánh mỏi. Mai kéo bộ chữ nam châm, xếp 3 chữ, Vũ. Nam nhìn chằm chằm, rồi chạm ngón trỏ vào chữ V, giỏ dẫm sang ú. Chữ lắc lư, rồi dính chặt bảng. Phương nén hơi, Mai nhẹ hỏi, Vũ lái thuyền. Cử chỉ tay chị uốn thành động tác quay mái chèo. Nam gật một cái, mạnh, rồi trượt bút sáp, viết con số 23 giờ 15 phút siêu vẹo. Phương ghi vội, mốc thời gian nạn nhân mất tích trên camera xóm trùng khớp 23 giờ 5 phút. Vài phút trễ của sổ điểm cho thuyền Vũ cập khúc cỏ, kéo bao bố. Đến đây, bức tranh ghép khít như mảnh xếp hình thiếu. Nhưng ban chuyên án còn thiếu nhân chứng âm thanh vì Nam Câm, lời khai chưa đủ. Cần thi thể để bẻ gãy khoảng trống. Mai tiếp tục,
Chị đưa ra 3 viên bi màu, xanh lục, đỏ nâu, xám bạc. Nam chọn viên xanh lục, đặt lên trung tâm vòng xoáy, rồi ấn mạnh cho dính đất sáp. Cậu chỉ viên đỏ nâu giấu máu rồi gõ 3 lần lên tâm ngực mình. Mai hiểu, máu cô Ngọc đã hòa vào vệt hóa chất, thành thứ ánh xanh ma quái. Lời giải cho hào quang hồn gọi lan suốt thôn. Bên ngoài, loa phát thanh xã rền vang, yêu cầu người dân tránh xa khu vực kênh Đồng Vân, phục vụ công tác nạo vét. Xe xúc bùn chắn 2 đầu cầu, nhân viên môi trường mặc đồ bảo hộ toàn thân, đeo mặt nạ khí. Khói hóa chất sặc sộc lên từng đợt. Nam ngồi sát cửa sổ, nhìn đoàn người lội bùn, kéo dây cáp từ thuyền cẩu. Trong mắt cậu, gương mặt bỏng rộp của đội công nhân phản ánh chút gì từ đêm mưa, một cuộc chiến thầm lặng của con người và chất độc mà họ tạo ra. Chiều chạng vạng, tiếng bộ đàm léo nhéo, đụng vật cứng, nghi bao tải cát. Phương cùng Mai đưa Nam ra hiện trường. Dây phong tỏa căng đỏ cắt mặt kênh, súng phá bùn nổ lạch tạch. Nước phụt, mùi phenol giả quá mức gắt lên tận óc. Đến mét thứ 6 dưới khúc quanh, lưỡi gầu cẩu lôi lên một khối bùn đen bao vải hôi khằm, lẫn rong rêu. Đội pháp y xịt nước áp lực bóc tách. Một vạt vải xanh cô giáo hay mặc bung ra, lộ bàn tay người đã trắng bệch. Không khí trùng xuống, tiếng chụp máy ảnh liên hồi, nhưng tựa như câm với Nam hình ảnh trước mắt quá quen, như giấc mơ cậu tua đi tua lại hàng đêm. Nam khuỵu xuống, hai tay ôm đầu. Phương quỳ chắn trước, giang tay ôm lấy cậu. Ngực anh phập phồng theo nhịp thở gấp của đứa trẻ. Mai lùi nửa bước, đưa cho Phương chai oxy nhỏ. Anh xịt sương lạnh vào mặt Nam. Khi hơi nước tàn, Nam bật tiếng nứt, cô. Rồi cậu gào tịt họng, giọng khàn vỡ. Đám nhân viên ngơ ngác, bà Hợi đứng xa chắp tay khóc. Tiếng kêu thoát ra như bóc khỏi ngực Nam lớp đá đóng váng, vỡ hòa thành tơ máu. Cậu ngã vào lòng Phương, nấc nghẹn. Phương bế cậu lên, lội ngược bùn, tới lều dã chiến. Mai mang chăn, phủ toàn thân Nam, để cậu tự co thành cuộn tròn. Phương ngồi cạnh, mặt nạ khí treo lủng lẳng, gương mặt anh nhem khói. Anh gỡ găng, nắm tay Nam, 3 lần gõ vào mu bàn tay nhỏ. Nam thoi thóp, nhưng bàn tay run rẩy đáp lại 3 nhịp. Họ đang nói với nhau rằng, chúng ta đã tìm được cô. Ở ngoài lều, chuyên viên pháp y răng đèn khí, ghi hình tử thi. Ánh đèn chiếu xuyên lớp vải lều xanh, in dáng người cúi xuống như những con rối bóng, múa điệu vĩnh hằng của công lý và mất mát. Đêm khuya, trụ sở huyện rực sáng. Phương dẫn đầu đoàn cán bộ mang ống thép, thiết bị ủy viên, dữ liệu mẫu, vòng cổ, bao bố, khuy áo, thêm bản đồ nguồn xả, và quan trọng nhất biên bản khai quật thi thể. Thiếu tá điều tra chờ ngoài phòng hỏi cung, gật đầu. Phương tháo áo khoác, nói, tôi sẽ gõ cánh cửa Vũ đến khi hắn mở. Phía bên kia, Vũ ngồi trên ghế kim loại lạnh toát, còng tay vắt trước bụng. Ánh đèn trần thẳng tắp chiếu xuống khiến mặt hắn vàng tái, mồ hôi dịn nơi thái dương. Khi Phương bước vào, đặt túi chứng cứ lên bàn, lọt tọt tiếng kim loại kêu, Vũ ngước lên. Ánh mắt hắn cố giữ kiêu căng, nhưng giãn nở khi Phương kéo ảnh thi thể vừa vớt, khuôn mặt cô Ngọc phẳng lặng như đá vách, vòng cổ vỡ đặt trên ức. Phương rót cốc nước, đặt trước Vũ, nói chậm nhưng gằn, anh khai hay không tùy, nhưng tội dìm xác, xả thải và hủy hoại chứng cứ đã đủ khởi tố. Vũ mím môi, tay còng siết tới trắng gân. Phương tiếp, đêm mưa, cô Ngọc chất vấn, anh đẩy, cô đập đầu va mạn thuyền. Anh buộc đá, giấu xác. Anh còn thả fluorescent dệt vải để ánh hóa chất đánh lừa dân, che mùi máu. Thằng bé câm tận mắt chứng kiến. Nó không viết được, xong nó vẽ được. Cả thôn bị ma quỷ mê tín à? Không, là hóa chất nhà anh và lương tâm anh. 1 phút im ắng, tiếng đồng hồ tường gõ 12 nhịp nặng. Vũ run môi, mạch cầm giật liên hồi. Hắn bật cười khan, câu đầu nghẹn, tôi. Không, cố. Giọng hắn rời rạc, như mũi dao cùn cào lên nhựa cũ. Hắn kể, cô Ngọc tìm đến xưởng, dọa gọi truyền thông. 2 người cãi vã dưới cơn mưa trút xối. Hắn xô cô, không ngờ đầu cô đập bến xi măng. Khi thấy máu hòa nước, hắn hoảng, lôi bao cát dần mưa, quấn cô, đẩy xuống kênh, rồi mở van xả fluorescent với hy vọng dòng màu lóa sáng xóa dấu máu. Hắn tưởng cô trốn chạy biến mất, ai ngờ hóa chất ấy biến thành hào quang dìm tội. Thiếu tá gật, ghi biên bản. Phương lặng người, dù chuẩn bị sẵn, anh vẫn thấy rợn. Chính hào quang giả tưởng làm người lớn mê tín, nhưng cũng dẫn Nam và anh tìm lại sự thật. Anh rời phòng, vai chịu nặng, nhưng lòng nhẹ hơn lớp bùn vừa xúc đi. Sáng sớm,
Khuôn viên trường mầm non dợp mẩu hoa bông giấy. Phương tới, tay xách hộp gỗ nhỏ, bên trong đặt vòng cổ đã hàn lại, mặt đá lam giáp. Anh tìm Nam, cậu bé đang ngồi ở bậc thềm lớp học bỏ trống, tay sở viết rêu trên bức tường in hình cây lá cô Ngọc vẽ. Phương ngồi xuống cạnh, mở hộp, đặt vòng cổ lên lòng bàn tay cậu. Nam nhìn, ánh nắng mai chiếu lên, mặt đá lam óng dịu. Cậu đặt lên ngực, khẽ ghì. Trong khoảnh khắc, gió lùa qua hiên, cuốn mẩu phấn trắng lăn trên nền gạch, kêu lách tách nho nhỏ. Nam hướng mặt về tiếng động lần đầu cậu ý thức nghe bằng rung động mới. Cậu thì thầm, khàn khàn nhưng rõ, cô, về, nhà. Phương mỉm cười, choàng tay ôm cậu. Từ góc tường, nắng tràn vào, phủ lên hai bóng người, xóa ranh giới giữa tiếng nói và yên lặng, giữa ánh sáng xanh lạ lùng và ánh sáng vàng bình yên. Chiều muộn, dòng kênh Đồng Vân sẽ bắt đầu được xả rửa, vớt sạch bèo, lắp hệ thống lọc mới. Đèn pha môi trường sẽ thay thế ánh ma chơi giả tạo. Nhưng đêm nay, vẫn còn một chiếc hoa đăng duy nhất trôi trên mặt nước. Nam gấp bằng lá sen non còn thơm nhựa, khắc 3 đường mũi tên như ngày đầu. Khi cậu thả, đèn không còn phát sáng xanh, nó chỉ lờ mờ theo chút phản chiếu từ trăng thượng tuần. Nhưng chính vì thế, nó làm ấm dòng kênh hơn bất cứ dải lân quang giả tạo nào. Và trong bóng tối ngọt lành, tiếng vỡ bùn lần cuối khẽ kêu dưới chân thuyền nạo vét, âm thanh bé nhỏ mà Phương tin Nam sẽ nghe được bằng chính lồng ngực đã thôi câm lặng. Mưa như dải cát xuống sân trụ sở huyện, hạt nhỏ nhưng dày đặc, nện vào mái tôn nguyên tấm tạo thành bản nhạc đanh gắt. Bóng đèn huỳnh quang trắng lạnh chiếu hành lang dài, phản chiếu lốm đốm trên vũng nước loang dầu. Căn phòng hỏi cung số 2 đóng kín, chỉ khe cửa dưới vắt ra ánh sáng vàng nhợt. Bên trong, Vũ ngồi thủ thế, hai khuỷu tì bàn thép, cổ tay còng ràng quấn dây xích ngắn, tiếng kim loại thỉnh thoảng chạm mặt bàn kêu đến gai người. Phương đứng cạnh cửa sổ chấn xong, lưng tựa tường, vai áo kaki dính vệt bùn khô. Dưới sàn, hai túi chứng cứ niêm chỉ xanh dương đặt bên giày anh, một chứa mẫu nước kết luận hàm lượng fluorescein vượt ngưỡng, một buộc miếng vải cô ngọc thấm phenol lẫn máu. Chiếc vòng cổ bán nguyệt gắn tem phòng kỹ thuật hình sự nay nằm trên bàn, bên cạnh tờ biên bản giám định. Mặt đá lam đã vỡ nhưng đường rạn sáng lên dưới đèn như mạch sét đông cứng. Vũ liếc món đồ, lưỡi quét môi, nhưng không mở lời. Hắn vừa ký biên bản tạm giam 3 tháng về tội xả thải nguy hại, nhưng mục giết người vẫn chống ô văn bản, chờ bản tự thú cụ thể hơn. Hắn tin mình có thể kéo dài, hoặc đảo ngược bằng luật sư. Phương kéo ghế, ngồi đối diện, không lập tức hỏi. Anh đặt một tập bìa còng, lật từng ảnh chụp thi thể lên, tấm nào cũng dán post-it ghi số đo, tọa độ, chứng cứ kèm. Không tiếng, chỉ tiếng mưa tiếp tục quăng xuống mái tôn. 10 phút nặng nề trôi qua. Vũ đập ngón giữa lên bàn, anh muốn gì nữa? Tôi đã khai. Phương không đáp, lật trang đánh dấu, đặt trước Vũ ảnh Nam khuôn mặt bé trai dính bùn, mắt thâm quầng, miệng hé dở trên nền kênh xám. Ánh đèn soi hàng lông mi ướt nước mưa của cậu. Vũ hít mạnh, thằng đó câm, nó chẳng tố được tôi. Hắn bồi thêm cười nhạt, nhưng giọng run một nửa, hòa tiếng cổ áo sột soạt. Phương nói chậm, câm không phải câm điếc. Nó thấy, nó nhớ, nó vẽ. Anh đã coi thường con nít, coi thường việc một người không nói bằng lưỡi. Nhưng hôm nay tôi mang bản ghi hình động của bộ phận tâm lý, nó mô tả toàn bộ quy trình anh dìm xác. 38 khung hình ghép, khớp lời anh vừa khai một phần. Anh đặt iPad phát slide, Nam cầm bút sáp tô vòng xoáy, tay chỉ góc ống xả, rồi viết ngón Vũ siêu vẹo. Vũ nghiêng người, tiếng xích kêu leng keng. Phương dừng video ở khung có gương mặt Nam hướng thẳng camera, môi cậu mấp máy nói tiếng cô. Phương vặn âm lượng, phòng cách âm, micro chuyên dụng bắt chọn hơi thở khàn, âm tần thấp nhưng đủ thành hình sóng. Phương chỉ màn hình, âm thanh đầu tiên sau 8 năm. Anh gõ mặt bàn 3 nhịp giao kèo giữa anh và Nam. Bàn tay Vũ vô thức co, tiếng móc xích ken két. Phương rồi trượt bìa chứng cứ thứ hai đến trước Vũ, báo cáo độc tố, giá trị phenol trong kênh gấp 8 lần chuẩn, gốc fluorescein dệt nhuộm tạo phát quang xanh. Đoạn cuối bảng dán dấu đỏ, trầm tích bùn chứa nồng độ máu tan hemoglobin, dấu vết DNA trùng khớp nạn nhân Ngọc. Vũ nuốt nước bọt, tia máu trong mắt căng. Hắn hiểu bức tranh đầy, không chỉ là xả thải rải rác, mà giết người, phi tang, rồi dùng hóa chất che máu, tạo ảo giác hào quang hù dân. Phương gập tay, tôi muốn sự thật đầy đủ, không nửa vời. Đây là cơ hội giảm nhẹ khi ra tòa. Còn không, anh cứ chờ khung cao nhất vì giết người có tính chất côn đồ, hủy hoại môi trường nghiêm trọng. Anh bật bút ghi âm. Đèn đỏ nhấp nháy,
Đồng hồ bắt đầu đếm. Vũ rũ vai như trượt gió, mắt cụp xuống cổ áo. Hắn kể, giọng đầu vênh, song càng nói càng vỡ vụn. Hôm mưa, Ngọc tới xưởng, cầm máy ảnh chụp ống xả. Họ cãi vã ngoài bờ kênh, nước mưa cuốn phenol óng cầu vồng dưới đèn xe. Ngọc đứng trên mạn thuyền, đòi gọi báo chí. Vũ khốn quẫn, xô ngực cô. Cú va khiến đầu Ngọc đập vào khuy sắt cabin. Máu túa, Vũ hoảng. Hắn kéo bao cát chặn bạt kho gạo, chồng cô, buộc đá vuông. Floresin tồn kho chất đống chờ hủy. Hắn mở van xả, tin màu sắc huỳnh quang sẽ phủ vết máu. Khi quăng thi thể, hắn thấy ánh đèn pin bé con bên bờ Nam nhưng hắn thở phào, thằng nhỏ câm, đêm mưa, ai tin nó. Nói đến đây, Vũ nghẹn, đôi tay còng bóp khiến còng hằn đỏ. Phương tắt máy ghi, nhìn đồng hồ, hơn 40 phút. Anh đứng dậy, ký biên bản. Lính gỉ vai Vũ, dẫn khỏi phòng. Trước khi cửa sập, Vũ ngoái nghiêng, anh không hiểu đâu. Doanh nghiệp tôi nuôi cả làng. Cô Ngọc phá hỏng hết. Cánh cửa thép đóng, tiếng chốt lách cách đoạn tuyệt. 3 hôm sau, mưa ngừng. Đoàn xe hút bùn dựng máy bơm lớn, xả nước kênh qua bể lọc tạm ngoài đồng. Không còn ánh xanh, chỉ váng vàng loang mẻ. Công an dựng lều tuyên truyền, loa phát thanh phát liên tục, nhắc nhở người dân không mê tín, không tung tin hồn ma. Dân làng tụ quanh, khác hôm đầu run lẩy, giờ xôn xao, lẫn xấu hổ. Chiếc bàn hương tạm bờ cỏ dỡ bỏ, bát nhang còn đỏ được hòa cho trong thau, rắc xuống ruộng. Bà Hợi vừa lau mắt vừa lẩm, tưởng ma, hóa ra tội người. Nam đứng xa, tay cầm hoa dại, vai áo lành lặn thay cho chiếc sơ mi sờn. Bác sĩ Mai nắm tay cậu, dặn, nếu mệt phải ra hiệu ngay. Nam gật, cậu đã bắt đầu viết tên mình thành nét đều, nhưng mỗi đêm vẫn giật mình bởi tiếng nước. Mai phát chiết, gọi đó là hồi tưởng định vị. Cơn tái chấn khẽ lùi khi cậu vẽ. Hôm nay, cậu xin tới nhìn kênh lần nữa. Phương dẫn hai người vòng qua máy xúc, gầu sắt nhấc khối bùn, để lộ đáy kênh lấm lỗ chấm khí. Mùi tanh phenol còn nhưng không khét. Nam cúi, thả hoa xuống. Nó trôi, bị dòng nhựa xanh rút hết, chỉ còn hương nhụy. Cậu bỗng cất tiếng khàn, hết, xanh. Phương quỳ ngang, nhìn cậu. Lần đầu, cậu ghép hai từ liền, nước, sạch. Từ nhỏ, cậu chỉ thốt rời rạc vì thanh quản yếu. Hôm nay, dây thanh rung rõ, tuy khàn như sỏi cạ chén nhưng đều. Mai rớm nước, nhưng giữ nụ cười, đúng, nước gọi mình bằng màu thật. Phương đặt một tay lên lưng Nam, nghe lồng ngực cậu run nghẹn vui. Tiếng máy bơm gầm sau lưng đổ vào giai điệu chuông trống Trường Sa, như báo hiệu tiết học cuối cùng sắp tan. Phiên đối chất với luật sư diễn ra tại viện kiểm sát. Bàn to phủ vải xanh rêu, ghế bọc da lưng cao sát nhau. Vũ ngồi cùng luật sư, tay vẫn còng, nhưng đeo thêm găng y tế vì da phồng rộp tinh thể phenol khi lao động trong xưởng suốt năm. Đầu bàn, kiểm sát viên đọc cáo trạng sơ bộ, tội giết người, che giấu tội phạm, vi phạm quy định xả thải nguy hại, khai thác trái phép hóa chất công nghiệp. Lời khai hôm trước được tùy phúc lưu hồ sơ. Vũ nhắm mắt, lưng thất thần. Phương ngồi ghế giám sát, Nam không dự cậu ở phòng bên, bác sĩ Mai kèm. Tường kính một chiều cho phép Nam nhìn. Khi kiểm sát viên hỏi, bị can xác nhận từng đe dọa đứa bé Câm. Vũ im. Luật sư gãi trán. Kiểm sát viên chiếu hình Nam nắm bảng vẽ. Vũ bật chau mày, giọng khản, tôi sợ nó vẽ lại, nên từng bảo thằng Câm. Nhưng tôi không hại nó. Kiểm sát viên đáp, đe dọa trẻ vị thành niên cũng là tình tiết tăng nặng. Phương im lặng ghi chép. Anh không ghét Vũ, anh ghét cách sợ hãi lương tâm biến con người thành kẻ sát. Khoảnh khắc Vũ xô ngọc, hắn chọn im lặng sai. Còn Nam, Câm bẩm sinh, chọn vẽ, gấp lá sen, giao tiếp với thế giới bằng ánh sáng thật. Hết đối chất, Phương dẫn Nam qua hành lang. Cậu tò mò nhìn ô cửa. Trong phòng, Vũ đỡ lưng cúi đầu. Trong ấm nước trên bàn, bọt trà xanh nổi, phản chiếu bóng trần lở sơn. Nam dừng, đặt bàn tay lên kính, không ghét, chỉ ngơ ngác. Phương kéo nhẹ, cậu rời đi. Tiếng dép nhựa sột soạt vang hẹp. Ngày thứ 10 sau khai quật, buổi lễ tiễn đưa cô Ngọc được tổ chức tại sân trường. Trời trở nắng hanh, gió lùa hương phượng cuối mùa. Bàn đặt linh cữu kê chính giữa bồn cây, học trò cũ xếp hàng hoa trắng. Phương mặc lễ phục, dẫn Nam tới hàng đầu. Mẹ cậu đứng sau, mắt đỏ nhưng rạng. Cha Nam làm thuê xa cũng kịp về, nắm vai con. Nam mím môi, cúi đầu lạy lần cuối. Khi quan tài hạ, Nam nấc nghẹn nhưng không ngã. Cậu chắp tay, thều, cô ngủ ngon.
Không ai chê giọng cậu khàn khọt, mọi người lặng như nước bể. Gió đẩy lá phượng nhuộm sân in nét đỏ trên áo tang. Sau lễ, Nam một mình vào lớp cũ. Bảng đen vẫn ghi phấn, chúc bé yêu ngoan. Ánh nắng đường hướng chiếu xiên, hắt trên bàn học cậu mặt bàn khắc 3 dấu cắt nhỏ, gỗ mở. Cậu ngồi, mở vở, trang đầu có chữ Nam nguệch ngoạc ngày nhập học. Cậu lấy bút, nắn lại, NAM, mực chảy đều. Dưới đó cậu ghi thêm, sẽ, nói. Nắm bút đặt xuống, cậu thả 3 nhịp tay lên tim. Phương đứng cửa, im lặng ánh mắt. Anh biết quá trình luyện giọng cho Nam sẽ dài. Nhưng anh tin rằng, chỉ cần cậu muốn, tiếng nói sẽ tìm đường bằng mọi cấu trúc dây thanh. Anh khẽ xòe 3 ngón, rồi nắm lại hướng tim mình. Nam quay, cười, không âm thanh nhưng trọn vẹn thanh điệu. Chiều, khi Nam và mẹ ra về, Phương đạp xe tuần tra bờ kênh. Nước đã qua bồn lọc, mặt gợn nhạt, hoa lục bình mới thả rễ lơ thơ. Anh dừng xe, cúi vốc nước, mùi phenol chỉ còn thoảng. Anh ngẩng, trăng lưỡi liềm buổi đầu tháng lơ lành trên đỉnh dừa. Trong trí, anh nghe lại tiếng cô. Vỡ như thủy tinh vọng trong hành lang ký ức, nhưng anh biết đó không còn tiếng kêu không lời. Nó là bằng chứng sự thật biết nói, rạch toang màn đêm nhuộm hóa chất. Gáy gà vườn ai lan xa. Phương chống xe, lấy trong túi phong bì dày, gửi mẫu tiếng Nam thu cho bác sĩ Mai. Anh bước đi, gió hát ngang tai, dì dầm câu trẻ nhỏ đọc, sẽ nói. Đêm đồng vân yên lặng, không ánh xanh, chỉ có hàng đom đóm thật vẫn chớp chập trong lùm cỏ, chẳng dắt theo dối trá nào, mà chỉ chiếu thứ sáng sinh ra để dẫn lối vạn vật tìm nhau. Cơn mưa phùn cuối tháng 7 rơi rả rích suốt đêm, gột sạch ngọn khói hóa chất cuối cùng còn lần quất quanh xưởng Vũ Long. Sáng sớm, sương đọng trên hàng bạch đàn, hạt long lanh theo mặt trời mới nhú cứa những vệt vàng mỏng lên lòng kênh vừa nạo vét. Nước trong veo bất ngờ, lộ đáy cát sẫm màu, dải lục bình non kết chùm xanh như hàng ghế trẻ con chờ tới lớp. Tiếng cào dọn bờ ngân dài, hòa với tiếng ve muộn héo trên cao. Đồng Vân sau biến cố chấn động đã thở khẽ, như người vừa khỏi cơn sốt. Trên bậc tam cấp tòa án nhân dân huyện, Nam nắm tay mẹ, bàn tay nhỏ xiết nhưng không run. Cậu mặc sơ mi trắng ghém phẳng, vai khoác tấm cà vạt màu trời mùa hạ do bác sĩ Mai tự tay thắt, để cổ họng cậu không lạnh khi nói. Phương đứng cạnh, bộ cảnh phục ủi thẳng, mắt lướt mặt hồ người dự khán rồi dừng ở Nam. Anh gật, gõ 3 nhịp nhẹ lên cổ tay áo cậu. Nam đáp lại bằng cách ấn tim mình 3 lần, nét mặt bình tĩnh như thể bên trong cậu không còn dông bão. Phòng xử án lát gạch bông màu đất sét, mùi verni cũ quyện với mùi giấy hồ sơ dày bìa. Dãy ghế công chúng chật kín, giáo viên trường mầm non, dân làng hiếu kỳ, phóng viên địa phương. Đi đầu đoàn hộ tống, Vũ xuất hiện, tay còng, áo trại can phạm sọc xám rộng. Những bước chân hắn khe khẽ nhưng nặng như phủ xi măng, ánh đèn trần tựa dao khắc bóng mệt mỏi xuống gương mặt chưa ráo trắng. Hắn liếc quanh, chạm phải Nam đang nhìn thẳng. Không còn ánh hoảng lẩn tránh, Nam không ghim mắt, chỉ để ánh nhìn bình thản chạm vào kẻ từng đánh cược với sự im lặng của cậu. Vũ quay đi, giật nhẹ cùm tay, suýt vấp. Chuông khai phiên ngân, chủ tọa vươn người, giọng vang ấm nhưng rắn. Bản cáo trạng nặng gần 100 trang đọc chậm, vang hồi dưới trần gỗ. Lúc kiểm sát viên nêu hành vi giết người, hủy hoại chứng cứ, xả thải gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, một số người dự khán ồ khẽ, như gió sượt mái dạ. Nam ngồi hàng ghế nhân chứng, trước mặt là micro mỏng, đầu bọc bông đen, bóng như mắt côn trùng. Cậu lướt tay lên quai cà vạt, hít sâu, tưởng tượng tiếng sóng nhỏ trong ngực thành nhịp trống đồng. Đến lượt xét hỏi nhân chứng, chủ tọa gật nhẹ, cán bộ dẫn Nam tới bục gỗ thấp. Bước chân cậu đánh nhịp đều, không còn rón rén. Căn phòng lớn vọt sang một khoảng tĩnh khó tả, không tiếng hò, không tiếng ghế sột soạt, chỉ ngọn điều hòa sập xòe thổi hơi. Kiểm sát viên cúi xuống ngang tầm, hỏi rõ, con có thể cho hội đồng biết con đã nhìn thấy điều gì đêm 23 giờ 15 phút. Những câu giải trước đó được rút gọn bằng tốc ký hình vẽ, nay cần chuyển thành lời. Nam mím môi, mắt tìm Phương. Anh nâng 3 ngón, một lần gõ váy ghế. Cậu ngẩng, móng tay bấm nhẹ thớ gỗ bục, rồi cất tiếng. Tiếng khàn nhưng vang trọn một hàng ghế, không cần mic. Thuyền, trôi, cô, ngã, anh Vũ, đẩy, câu ngắn, rời, nhưng mỗi từ nện xuống như móc neo. Cả phòng nín thở. Nam tiếp, lấy hơi khó nhọc, dây thanh căng nhưng không rít, bao cát, đá, floor, fluorescin. Từ hóa chất dài làm môi cậu vấp, nhưng cậu kiên trì đẩy âm vỡ, đến khi tròn tiếng.
Kiểm sát viên cau mày xúc động, gật, xin phép chủ tọa cho cậu dừng để tránh căng thẳng. Nam lắc, nhích tiếp, hóa chất, dìm, màu, tre, máu. Đôi tay Phương siết gấu quần, cổ họng anh nghẹn vì tự hào. Người nghe khóc thút, nhiều phụ nữ ôm miệng. Nam cuối cùng khép câu, không, mà, chỉ, tội, người. Cậu quay nhìn Vũ, kẻ tội phạm từng tát lấp trí nhớ đứa trẻ nấc khan, mắt đỏ dại, gục cằm như rơi khỏi cổ. Luật sư của hắn cúi xuống ghi chép, nhưng tay run. Nam lui về ghế trong tiếng vỗ tay dội khắp bốn vách. Chủ tọa gõ búa nhắc trật tự, song âm tay người vẫn vỗ dài, như dàn hợp ca không cần nhạc trưởng. Sau tranh luận, tòa nghị án ngắn, chứng cứ quá rõ. Bản án, tù chung thân cho Vũ tội giết người, 15 năm cho vi phạm quy định bảo vệ môi trường, 3 năm cho che giấu tội phạm, trả kinh phí khắc phục toàn tuyến kênh, cộng bồi thường dân sự. Khi tuyên, mưa trở lại, rền tiếng trống trời. Vũ liệm người, rũ tù. Cán bộ áp giải hắn bước qua Nam đang đứng. Cậu tránh không nhìn, nhưng khi Vũ bước qua, cậu khẽ nói, rất nhỏ, hãy nói sự thật. Lần tới, không rõ Vũ nghe, song đôi vai hắn giật khẽ. 2 tháng trôi qua, công trình xử lý nước xong, 2 máy bơm oxy trên kênh hoạt động, đêm quay vo vo, thả bụi trắng tỏa hơi sương. Đồng vân rộn tiếng giã gạo, tiếng trẻ gọi nhau thả diều. Trên cánh đồng sau xưởng cũ, người ta trồng thêm cả ruộng cải, sen luống hoa hướng dương làm kênh sinh học. Tường xưởng phủ vôi vẽ tranh cổ động, mặt trời vàng, bàn tay trẻ con nắm giọt nước. Trường mầm non sửa chát tường sơn mới, treo biển đọc sách ngày thứ 5. Tấm bảng cuối hành lang treo bức tranh, hoa đăng lá sen trôi trên kênh trong vầng trăng khuyết vàng. Bên cạnh nét đồ họa một cô giáo tựa mây, vòng tay ôm bầy trẻ. Góc phải ghi chữ ký Nam, nét chữ nhỏ nhưng ngay hàng. Cô hiệu trưởng kể với báo đài, tranh do Nam vẽ bằng phấn lỏng và màu nước từ chai hóa học an toàn, để tưởng nhớ cô Ngọc. Dịp Trung Thu, trời hừng trăng tròn. Dòng kênh trong phản chiếu mặt gương đục bạch kim. Lần đầu sau biến cố, lễ hội hoa đăng được khôi phục, có dây đèn thắp bằng bóng led trắng viền bờ, chứ không tự phát. Nam được mời thắp ngọn đầu tiên. Cậu mặc áo dài gấm xanh trứng sáo, đứng trên cầu tre tạm, tay nâng đèn sen lá tươi. Lần này, cậu không khắc 3 vết cắt nghi thức đau thương đã khép. Thay vào, cậu dùng bút mực thực vật viết chữ hy vọng lên cánh lá. Ngọn nến hạt hạnh trong lòng đèn hắt lửa hồng lên gò má cậu. Dưới kia, Phương cầm máy quay, nụ cười sáng hiền. Tiếng trống múa lân nổi, Phương hô đếm, Nam thả đèn. Làn nước đón hoa đăng, sóng tím nhạt loang, phản chiếu lửa thành quầng vàng lấp lánh chứ không còn ánh xanh dị dạng. Dọc bờ, hàng chục đèn tiếp nối. Người làng reo, trẻ con vỗ tay. Bên kia, ban nhạc học sinh reo rắc giai điệu bài hát về bảo vệ môi trường. Trong khoảnh khắc, mặt kênh thành dòng gương nhuộm hoa văn vàng hồng, gió lùa dậy mùi lá sen tươi thanh mát. Nam hít một hơi thật sâu, mỉm cười, thốt rành rẽ, dòng kênh sống. Giọng cậu vang vừa đủ quanh, nhưng xuyên trái tim Phương. Sau chương trình, Phương chở Nam trên xe máy về. Đường làng mát, hai bên đom đóm bay thong thả, không còn sáng quắc vì phản quang huỳnh quang. Qua bờ kênh, Nam vỗ vai Phương xin dừng. Cậu bước xuống, tháo đôi dép nhựa, để chân trần lên đất mềm. Gió đêm nhón qua tóc cậu lấm tấm mồ hôi sương. Phương chống xe, theo sau. Nam cúi, hái cành cúc đất, đặt sát mép kênh. Cậu khẽ nói, giọng gió quanh, cô ô, ở đây, bình, yên. Mỗi tiếng cậu ngắt ra như nốt nhạc đàn tranh, nhưng âm hình trở nên liền mạch hơn, như con suối gắng tụ dòng sau khúc quanh. Phương quỳ xuống cạnh, cùng cúi đầu. Trong yên, anh nghe nhịp sóng nhỏ vỗ bờ lặp 3 hồi. Anh không biết đó là ý trời hay vô tình, nhưng với anh, đó là cú đáp của cô giáo, của dòng kênh từng dạn bùn. Thứ 2 đầu tháng 10, Phương tới sở tư pháp, điền giấy tờ nhận nuôi. Mẹ Nam nghèo, nợ gạch lò không đủ trả học phí chữa trị giọng. Chị chấp thuận cho con nhận bảo trợ của Phương. Tờ cam kết dài 2 trang. Phương ký tên dưới mục hứa bảo đảm quyền học hành, trị liệu. Giám đốc sở hỏi, anh chắc lựa chọn một cậu bé câm cần nhiều thời gian. Phương mỉm, cháu không câm, cháu đang học phát âm. Ông gật, đóng dấu đỏ. Chiều đó, tại nhà Phương căn tập thể 30 mét vuông, anh lắp bảng nam châm alphabet cạnh bàn học nhỏ. Nam thử đọc 3, PH. Phương. Anh bật cười, sửa, gọi chú Phương thôi. Nam lắc, đặt tay anh lên tim mình, đánh 3 nhịp.
Cả hai phá lên, tiếng cười hòa quyện. Bát mì tôm anh nấu đơn giản, Nam húp xì sụp, đôi môi khô nhưng cười mãi. Đêm, khi Nam ngủ, Phương nhìn tấm tranh Nam vẽ dán tường vòng xoáy kênh nhưng tâm là mặt trăng chứ không là đá buộc nữa. Anh hiểu, đêm màu đen trong mắt cậu đã nứt, cho ánh bạc dịu nâng bước. 3 tháng sau, bệnh viện thành phố kiểm tra thực quản và thanh đới. Bác sĩ kết luận, dây thanh của Nam đủ dài, chỉ cần luyện âm trị liệu 6 tháng có thể nói khá tròn, dứt âm khàn. Ngày về, cậu díu dít chữ đơn vần, bật, phượng, nở. Phương đạp xe chậm chậm trên đại lộ dợp lá, tim run hạnh phúc. Mùa khô năm kế, báo đài về Đồng Vân ghi hình phóng sự, từ kênh chết thành dòng nước hồi sinh. Họ quay lớp học, phỏng vấn Nam nay 10 tuổi, nói liền câu, giọng hơi khàn nhưng rõ ràng, cháu muốn làm kỹ sư môi trường, để nước luôn sạch. Nhà báo hỏi bí quyết vượt câm. Cậu cười, phải, vẽ, phải, gõ, 3 lần, và có người nghe. Ống kính lia sang Phương đứng sau máy bơm oxy, anh bật nụ cười hiền. Trời tối, đoàn rời, Nam kéo Phương ra cầu gỗ. Cậu mang theo chiếc đèn sen viết chữ đầu tiên cậu tập, lắng nghe. Hai cha con thả đèn, hoa đăng trôi thong dong, phản chiếu trăng tròn rắc bạc. Phương bảo, nghe được lời sự thật là may mắn lớn. Nam đáp, nói, bằng trái tim người ta nghe. Cậu gõ 3 nhịp lên ngực, Phương đặt bàn tay chồng lên, gõ 3 nhịp nữa. Dòng nước xuôi làm đèn ngoảnh lại, trao nhẹ, dường như cúi chào hai người trước khi xuôi về bãi bồi. Với Phương, khoảnh khắc ấy, ánh sáng vàng dịu nhỏ nhoi còn đẹp hơn mọi hào quang ma quỷ từng che mắt dân làng. Đó là ánh sáng của sự thật đã thoát khỏi bùn, tự thắp mình lên trong tim đứa trẻ từng câm lặng và người cảnh sát kiên nhẫn, không cần tới bất kỳ hóa chất phát quang nào. Tối muộn, khi Phương tắt đèn phòng, Nam đã ngủ, ôm con thú bông mới. Ngoài ô cửa, tiếng gió ruồng qua hàng tre, vẽ lên nền trời những chữ viết xóa nhòa. Phương nghĩ tới câu nói của cô Ngọc đã in trong hồ sơ, một đứa trẻ không cần tiếng nói, chỉ cần người hiểu nó. Anh mỉm, khẽ gõ 3 nhịp lên vách tường, tín hiệu lặng im của anh dành cho cô giáo nơi xa, rồi nhắm mắt, an tâm rằng màn đêm đã dạn và sự thật tiếp tục thắp sáng, âm ỉ nhưng bền lâu, như hoa đăng lặng lẽ cháy giữa dòng kênh đã chờ mình.